CRV. HiKi. Yep. Switch up. Đem này kìa, đem hai chè ra luôn, Rồi. Dừng xe nha. Rồi đem chè mới lại, đem cái chè mới ở đây, chè mới thôi, rồi cầm cái chè cũ ra ngoài đi. Rồi. Ok. Clip up. Immobilize turn up. Immobilize turn up. Quick up. Quick on. This connect. Then there's an up. Ok, chat keyword. Ok, cầm list. A few moments later. Ok, get money.